Hôm nay lại tiếp tục cùng Pika review tiếp tục hành trình và thử thách tiếp theo của Ash nhé. Sau khi Ash hoàn thành top 16 ở Indigo League, họ trở về Pallet Town để được chào đón anh hùng. Trụ sở của giáo sư Watt tổ chức một buổi tiệc tại phòng thí nghiệm, Cordelia và bạn bè đều tới. Trong lúc mọi người đang ăn uống, Team Rocket cải trang làm gian hàng đồ ăn trong buổi tiệc. Jesse, James và Mel đặt nhiều loại sốt cực cay lên món ăn, khi Ash và Brock ăn thử thì nóng rát, Mitty phải dùng Staryu phun nước làm dịu họ. Trong cảnh hỗn độn do đồ ăn cay, Team Rocket nắm lấy cơ hội bắt Pikachu rồi chạy trốn bằng khinh khí cầu được giấu trong gian hàng. Ash gọi Picotto dùng Quick Attack để phá khinh khí cầu, nó bị siêu vẹo. Jesse dùng A-Bot cố bắn Picotto với Poison Sting, nhưng Charirat xuất hiện để cứu, bay tới, đánh tan các quả bom của Team Rocket, hạ khinh khí cầu. Charirat khi đó dường như lơ là, bị thu hút bởi đám thức ăn còn lại, nhưng khi Pikachu rơi tự do, nó bật lại cảnh giác, lao tới đỡ Pikachu rồi bay về. Sau đó có cảnh Charirat hơi khó kiểm soát, Delia lo lắng Ash chưa quen. Giáo sư Watt nhắc rằng Ash cần học tin tưởng vào Pokemon của mình. Sau buổi tiệc, Watt bảo nhóm đi tới Valencia Island thuộc Orange Island để lấy một Pokéball bí ẩn từ người cộng sự của Watt là giáo sư Eevee. Ash, Mitty, Brock đồng ý, lên đường để bắt đầu chuyến hành trình mới. Trên đường ra khỏi Pallet Town qua một khu rừng, Ash và Pikachu phát hiện có một đàn Spearow Pidgeot Picotto hoang dã bị một Furro bắt nạt. Furro là con Spearow mà Ash từng đánh trong tập đầu tiên, giờ đã tiến hóa. Furro tóm lấy Ash và Pikachu nhưng bị giật mồi vì Pikachu dùng Thunder Shock. Pidgey và Picotto khác leo vào không trung, Furro đuổi theo nhưng bị Pidgeot, tiến hóa từ Picotto của Ash, xuất hiện kịp thời, giải cứu mọi người, đánh Furro lùi. Ash quyết định để Pidgeot ở lại tung cánh với đàn Pidgeot Picotto, vì nó muốn bảo vệ đàn của nó. Ash biết đây là khoảnh khắc phải buông, để tự do cho Pokemon của mình khi nó muốn. Sau khi tạm biệt Pidgeot, nhóm tiếp tục đi hướng tới Valencia Island. Ash, Mitty và Brock chuẩn bị rời Kanto để tới Valencia Island lấy Pokéball bí ẩn cho giáo sư Watt. Họ dắt Pokemon đi gom đồ, mua thức ăn, chuẩn bị xuất phát. Ash muốn đi bộ nhưng Brock kiểm tra bản hướng dẫn và thấy đi bằng khinh khí cầu sẽ nhanh hơn rất nhiều, vì bằng khinh khí cầu chỉ mất một ngày mà đi bộ có thể mất cả tháng. Đúng lúc họ đang chờ ở sân khấu khinh khí cầu, Team Rocket cũng được lệnh từ Giovanni tham gia đoàn bay khinh khí cầu, đi Raibrai, được giao nhiệm vụ vận hành một khinh khí cầu. Nhưng không ai thực sự kiểm tra chất lượng, khinh khí cầu cũ kỹ, bảo trì kém. Ash và nhóm bước lên, cùng với Jesse và James cải trang thành tiếp viên, phục vụ trên khinh khí cầu. Họ phát hiện khinh khí cầu hỏng, dụng cụ điều khiển rệu rã. Zigglypuff nhảy lên một cần gạt trông giống Mick, khi hát, chân nó vướng dây, vô tình khiến khinh khí cầu phất lên trời do nước ba lát bị xả. Togepi bị lạc, Mitty và Brock tìm khắp nơi trên khinh khí cầu. Team Rocket cố giữ quyền điều khiển khinh khí cầu, nhưng khinh khí cầu bay vào giông bão. Sấm chớp, phản ứng dữ dội, mọi người hoảng hồn. Ash phát hiện Togepi ở chỗ cao trong phần phòng của khinh khí cầu, dùng Bulbasaur để cố kéo dây leo xuống, trong khi Squirtle hỗ trợ cân bằng khinh khí cầu để không bị lật. Cuối cùng khi khinh khí cầu hạ cánh, mọi người xuống đất ở Valencia Island, an toàn. Ash, Mitty, Brock và Pikachu cuối cùng cũng đến được đảo Valencia, điểm đến đầu tiên trong hành trình Orange Island. Nhiệm vụ của Ash là giao một Pokéball bí ẩn từ giáo sư Watt cho giáo sư Eevee. Nhưng khi cả nhóm đến phòng thí nghiệm, họ không chỉ gặp một nhà khoa học, mà là cả một đội nghiên cứu toàn nữ. Đứng đầu là giáo sư Eevee, người khiến Brock đứng hình ngay từ giây đầu tiên. Mitty thì kiểu, anh lại nữa rồi hả? Ash thì đưa Pokéball, nhưng Eevee thì nói, ở đây không phải Pokéball bình thường, nó là giáo sư Ball, không thể mở, không thể truyền dữ liệu, và không ai biết bên trong là gì. Pikachu thì nhìn quả bóng, ánh mắt kiểu, tôi không giật được cái này đâu. Trong lúc Eevee giải thích về giáo sư Ball, Brock thì tự nguyện ở lại đảo để giúp nghiên cứu. Mitty thì sốc, anh bỏ tụi tôi luôn hả? Brock thì nói, vì khoa học và vì Eevee. Ash thì kiểu, tạm biệt. Pikachu thì nhìn Brock, ánh mắt kiểu, tôi biết anh sẽ quay lại thôi. Và thế là Ash và Mitty tiếp tục hành trình mà không có Brock, lần đầu tiên nhóm tách ra. Họ lên đường đến đảo tiếp theo, nơi Ash sẽ bắt đầu thử thách Orange League,
một hệ thống thi đấu hoàn toàn khác với các gym truyền thống. Ash và Mitty rời đảo Valencia, bắt đầu hành trình khám phá Orin Archipelago. Họ đang bàn chuyện nên đi đâu trước thì bất ngờ nghe thấy tiếng Pokemon kêu đau đớn từ bãi biển. Cả hai chạy đến và phát hiện một Lapras non đang bị thương, nằm kiệt sức trên cát. Ash định lại gần để giúp đỡ thì một nhóm thanh niên xuất hiện. Thật bất ngờ, đó không phải là huấn luyện viên tốt bụng mà lại là bọn bắt nạt. Chúng dùng gậy gộc đuổi đánh Lapras, định bắt nó về làm trò tiêu khiển. Ash phẫn nộ, lập tức lao ra che chở. Mitty cũng không chịu đứng yên. Pikachu được lệnh tung chiêu Thunderbolt làm bọn bắt nạt tán loạn bỏ chạy. Sau khi cứu được Lapras, Ash và Mitty đưa nó đến trung tâm Pokemon. Cô y tá Joy kiểm tra và cho biết Lapras chỉ bị thương nhẹ, nhưng tinh thần thì tổn thương nặng nề vì bị con người đối xử tệ bạc. Ash nhẹ nhàng an ủi Lapras, hứa sẽ bảo vệ nó. Lúc đầu, Lapras vẫn sợ hãi, không dám tin tưởng, nhưng Pikachu đã lại gần và trấn an bằng sự thân thiện vốn có. Trong khi đó, Team Rocket lại xuất hiện, lần này với một âm mưu lớn lao, bắt Lapras về giao cho ông chủ để lấy thưởng, đồng thời không quên khao khát cũ cướp Pikachu. Chúng tung khói, dùng lưới sắt siêu bền để bắt cả Lapras lẫn Pikachu. Ash hoảng hốt, nhưng không chịu bỏ cuộc. Căng thẳng, Lapras dù còn yếu nhưng khi thấy Ash liều mình bảo vệ, nó đã lấy hết can đảm dùng chiêu Water Gun cực mạnh, bắn thẳng vào Team Rocket. Kết quả là Jessie, James và Mel lại một lần nữa bay xa tận trời xanh. Sau chiến thắng, Lapras chính thức tin tưởng Ash và chấp nhận đồng hành. Nó cho Ash và Mitty cưỡi lên lưng, bơi thẳng ra biển khơi. Đây chính là phương tiện di chuyển chính thức của họ trong hành trình Orin Archipelago. Ash, Mitty và Pikachu đang cưỡi Lapras băng qua làn nước trong xanh của quần đảo Orin. Ash phấn khích vì cuối cùng cũng được tham gia thử thách tại Orin League. Họ cập bến một hòn đảo và tìm đến đấu trường đầu tiên, nằm ngay giữa biển. Khi đến nơi, họ được chào đón bởi Tracy Sketchit, một cậu bạn mới xuất hiện, có sở thích cuồng vẽ tranh Pokemon. Tracy tự giới thiệu là một cái Pokemon Watcher, người quan sát và ghi chép hành vi Pokemon. Mitty thấy thú vị, còn Ash thì chỉ chăm nghĩ đến trận đấu sắp tới. Trước khi bắt đầu, trọng tài của Orin League giải thích luật, các trận đấu ở đây không giống ở Kanto. Người chơi phải vừa chiến đấu vừa vượt qua những thử thách đặc biệt, chứ không đơn thuần là đánh bại đối thủ. Nghe đến đây, Ash vừa háo hức vừa hơi bối rối. Đối thủ đầu tiên của Ash là Sixie, một trong những gym leader Orin Archipelago. Sixie xuất hiện đầy tự tin, phong cách mạnh mẽ. Cô tuyên bố sẽ cho Ash thấy sự khác biệt giữa Orin League và Pokemon League thường. Thử thách đầu tiên, cuộc thi lướt sóng trên biển. Ash cưỡi Lapras, còn Sixie cưỡi Sera. Hai bên phải lướt sóng vượt chướng ngại và bắn trúng mục tiêu bằng chiêu thức. Ash hò hét khích lệ Lapras, và Lapras dùng Water Gun cực chuẩn, bắn trúng tất cả bia. Sera của Sixie cũng không kém cạnh. Kết quả, hòa nhau. Thử thách tiếp theo, cuộc thi bắn lon bằng Water Gun. Tammy của Sixie đối đầu trực tiếp với Squirtle của Ash. Hai Pokemon bắn liên tục, từng lon rơi xuống trong tiếng reo hò. Cuối cùng, Squirtle dồn hết sức vào phát cuối cùng, bắn chuẩn xác hơn Tammy và giành chiến thắng xích sao. Sixie mỉm cười, thừa nhận Ash có bản lĩnh và trao cho cậu chiếc huy hiệu Coranai Badger, huy hiệu đầu tiên tại Orin League. Ash nhảy cẫng lên trong niềm vui, Pikachu reo hò còn Mitty thì cũng phấn khởi. Tracy đứng bên cạnh, phấn khích vẽ lại toàn bộ trận đấu. Kết thúc tập phim, Ash giơ cao huy hiệu mới, khẳng định cậu đã chính thức bước vào hành trình chinh phục Orin League. Lapras lại đưa cả nhóm rời đảo, hướng tới thử thách kế tiếp. Ash, Mitty và Tracy tiếp tục hành trình trên lưng Lapras, tiến vào một hòn đảo mới. Khi vừa cập bến, họ bất ngờ thấy một cảnh tượng kỳ lạ, Pokemon của người dân trên đảo đồng loạt quay sang chống lại chính huấn luyện viên của mình. Những con Pokemon vốn hiền lành giờ trở nên hung dữ, không nghe lệnh và thậm chí tấn công ngược lại chủ. Ash ngạc nhiên chưa kịp hiểu chuyện gì thì Pikachu của cậu cũng bất ngờ thay đổi hoàn toàn. Pikachu lao ra ngoài, không nghe lời Ash gọi, đôi mắt đỏ ngầu, và quay lại dùng Thunderbolt tấn công chính cậu. Ash bị sốc nặng, còn Mitty và Tracy hốt hoảng không kém. Ngay lúc đó, một người đàn ông bí ẩn xuất hiện, Book, kẻ làm việc cho Team Rocket nhưng không phải Jesse James. Hắn đi cùng đồng đội Cassidy, và tiết lộ rằng bọn chúng đã dựng nên trò này.
Chúng dùng một thiết bị kết hợp với Pokemon hệ Psychic Router để thôi miên toàn bộ Pokemon trên đảo, biến chúng thành kẻ phục tùng của Team Rocket. Ash, Misty và Tracy tìm cách giành lại Pikachu. Họ lao đến phòng thí nghiệm bí mật nơi Bút và Cassidy đặt thiết bị. Nhưng việc đối đầu với những Pokemon bị thôi miên cực kỳ khó khăn, vì không thể ra tay mạnh mẽ với chúng. Ash cố gắng gọi tên Pikachu, cầu mong cậu bạn nhớ lại tình bạn giữa hai đứa. Thế nhưng Pikachu chỉ đáp lại bằng một cú điện giật khổng lồ, thiết bị nổ tung, các Pokemon trên đảo đồng loạt thoát khỏi kiểm soát, đôi mắt trở lại bình thường. Pikachu cũng dần tỉnh táo, nhìn thấy Ash đang che chắn cho mình. Nó òa khóc trong lòng Ash rồi ôm chặt lấy cậu. Ash và Cassidy tức giận, định dùng Rauger để phản công, nhưng Pikachu lần này hoàn toàn tỉnh táo, tung cú Thunderbolt siêu mạnh, hất cả hai cùng Rauger bay xa tít, theo đúng định luật Team Rocket. Kết thúc tập phim, Pokemon trên đảo trở về với huấn luyện viên của chúng. Người dân biết ơn Ash và nhóm bạn. Ash vuốt đầu Pikachu, thầm nhắc rằng tình bạn của hai đứa mạnh hơn bất kỳ trò điều khiển nào. Cả nhóm lại lên lưng Lapras, tiếp tục hành trình tới hòn đảo kế tiếp. Ash, Misty và Tracy cập bến một hòn đảo nhỏ. Khi đi dạo quanh chợ, họ nghe người dân bàn tán về một truyền thuyết kỳ lạ. Trên đảo có một Onyx pha lê, toàn thân lấp lánh như thủy tinh, sinh sống sâu trong hang động bí mật. Tin đồn khiến ai cũng tò mò, nhưng chưa ai dám đi xác nhận. Một cô gái tên Marisa đến nhờ nhóm Ash giúp đỡ. Anh trai cô là Mateo, một thợ chế tác thủy tinh, đang tuyệt vọng vì không thể tạo ra tác phẩm nghệ thuật sống động. Mateo tin rằng nếu tận mắt nhìn thấy Onyx pha lê, anh sẽ tìm lại cảm hứng. Ash lập tức nhận lời, còn Misty thì hơi dè chừng vì nghe đến Onyx đã rùng mình. Nhóm bắt đầu hành trình tìm Onyx trong khu rừng rậm rạp. Mateo mang theo Cloyster để hộ vệ. Tracy thì liên tục vẽ lại mọi chi tiết, từ dấu vết trên đá cho đến ánh sáng phản chiếu dưới nước. Sau nhiều gian nan, họ đến một hang động dưới biển. Bên trong, ánh sáng lấp lánh tỏa ra như pha lê. Rồi bất ngờ, một tiếng gầm vang dội, Onyx pha lê thật sự xuất hiện. Toàn thân nó trong suốt, phản chiếu ánh sáng rực rỡ, vừa uy nghi vừa kỳ diệu. Cả nhóm sững sờ, không tin nổi mắt mình. Mateo quyết định thử thách bản thân bằng một trận đấu để kiểm chứng sức mạnh. Anh cho Cloyster dùng Water Gun tấn công. Tưởng rằng Onyx pha lê sẽ dễ dàng bị hạ vì yếu hệ nước, nhưng thật bất ngờ, nước chảy qua thân thể trong suốt mà không gây chút tổn hại nào. Ash và Misty há hốc mồm, còn Tracy ghi chép lia lịa, do cấu tạo khác hẳn Onyx thường. Onyx pha lê đáp trả bằng những cú rốc thao cực mạnh, làm cả hang động rung chuyển. Ash vội can ngăn, khuyên Mateo dừng lại. Anh nhận ra mục đích không phải để chiến thắng, mà là để chiêm ngưỡng vẻ đẹp và tinh thần của Pokemon này. Mateo bỏ vũ khí, ngẩng đầu nhìn Onyx pha lê bằng ánh mắt trân trọng. Kỳ lạ thay, Onyx pha lê cũng dừng lại, rồi quay lưng bỏ đi, để lại ánh sáng lấp lánh cuối cùng trước khi biến mất vào sâu trong hang động. Mateo bừng sáng cảm hứng, anh hiểu ra rằng cái đẹp không nằm ở việc chế ngự, mà ở việc thấu hiểu và đồng hành. Kết thúc tập phim, Mateo quay lại xưởng, tạo nên một tác phẩm thủy tinh tuyệt mỹ, lần đầu tiên khiến Marisa rơi nước mắt hạnh phúc. Ash, Misty và Tracy tiếp tục lên đường, trong lòng vẫn ngập tràn ấn tượng về sinh vật huyền thoại vừa chứng kiến. Ash, Misty và Tracy đang cùng Lapras vượt biển thì bất ngờ bị cuốn vào một cơn bão. Gió lớn xô đẩy dữ dội, cả nhóm phải bám chặt vào Lapras. Khi bão tan, họ dạt vào một hòn đảo lạ lẫm. Nhìn xung quanh, cả ba ngạc nhiên tột độ, mọi thứ đều màu hồng. Không chỉ cây cối, hoa cỏ mà ngay cả Pokemon sống trên đảo cũng có màu hồng. Họ hứng chí định lại gần một con Pincanrihorn để bắt chuyện, nhưng nó hung dữ lao đến. Cả nhóm hoảng loạn tháo chạy, Misty la hét, còn Tracy cố vừa chạy vừa vẽ. Cuối cùng, nhờ Lapras tung Water Gun, họ mới thoát hiểm. Đúng lúc đó, Team Rocket lại xuất hiện. Jessie và James kinh ngạc trước những Pokemon màu hồng và lập tức nghĩ đến việc bắt hết đem bán chắc giàu to. Họ tung Wurbuffet và Arbok ra tấn công, nhưng Pokemon trên đảo đoàn kết chống trả. Trong hỗn loạn, Ash và Pikachu kết hợp với Lapras, đẩy lùi Team Rocket. Kết quả là băng Rocket lại bay xa tận trời xanh. Sau sự việc, Ash xin lỗi vì đã làm loạn với Rihorn, rồi nghiêm túc hứa sẽ tôn trọng quy định của đảo. Người dân mỉm cười,
còn Mitty vẫn mê mẩn những Pokemon hồng dễ thương. Tracy thì hào hứng khoe đã vẽ được cả bộ sưu tập về Pinkan Pokemon kỳ quý hiếm. Kết thúc tập phim, cả nhóm rời Pinkan Island trong niềm vui, còn Ash thầm nghĩ, Pokemon dù màu gì thì cũng đáng quý như nhau. Và cuộc hành trình vẫn sẽ tiếp tục, nếu mọi người thấy hay nhớ hãy like, share và đăng ký kênh để đón chờ những cuộc hành trình tiếp theo nhé. Cảm ơn mọi người và chúc mọi người ngày mới vui vẻ.